cả nước thêm 18.474 ca COVID-19. Ngày 16 tháng 4, Bộ Y tế thông báo nước ta ghi nhận 18.474 ca mắc COVID-19, đều là ca bệnh trong nước tại 62 tỉnh, thành, số mắc mới trong ngày tiếp tục có xu hướng giảm. Tính từ 16 giờ ngày 15 tháng 4 đến 16 giờ ngày 16 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 18.474 ca nhiễm mới, đều là ca ghi nhận trong nước, giảm 1.602 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 13.299 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 1.361, Phú Thọ 1.070, Bắc Giang 874, Nghệ An 853, Quảng Ninh 824, Yên Bái 807, Vĩnh Phúc 672, Tuyên Quang 631, Thành phố Hồ Chí Minh 603, Thái Bình 593, Đắk Lắk 565, Thái Nguyên 512, Bắc Kạn 503, Lào Cai 479, Hải Dương 437, Quảng Bình 434, Gia Lai 393, Điện Biên 382, Bình Phước 356, Lạng Sơn 351, Cao Bằng 306, Bắc Ninh 298, Hà Giang 291, Hưng Yên 287, Lâm Đồng 280, Nam Định 277, Sơn La 266, Hòa Bình 244, Tây Ninh 242, Hà Tĩnh 241, Ninh Bình 234, Đà Nẵng 225, Bình Định 218, Quảng Nam 214, Quảng Trị 213, Hà Nam 198, Lai Châu 175, Cà Mau 160, Vĩnh Long 159, Đắk Nông 131, Bà Rịa, Vũng Tàu 118, Thanh Hóa 105, Phú Yên 103, Bình Dương 99, Bến Tre 92, Quảng Ngãi 88, Thừa Thiên Huế 73, Bình Thuận 68, Khánh Hòa 59, Long An 50, Hải Phòng 43, Bạc Liêu 42, An Giang 35, Kiên Giang 35, Trà Vinh 24, Đồng Tháp 23, Kon Tum 21, Hậu Giang 14, Đồng Nai 11, Cần Thơ 5, Tiền Giang 4, Ninh Thuận 3. Ngày 16 tháng 4, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 4.880 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -208, Hải Dương -173, Vĩnh Phúc -141. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Điện Biên +176, Bình Phước +146, Hà Giang +89. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 22.925 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.417.887 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 105.358 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.410.140 ca, trong đó có 8.928.557 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.532.405, Thành phố Hồ Chí Minh 606.199, Nghệ An 475.228, Bình Dương 382.552, Bắc Giang 379.817. Về tình hình điều trị, trong ngày có 68.330 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số ca được điều trị khỏi là 8.931.374 ca, số bệnh nhân đang thở oxy là 1.191 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 925 ca, thở oxy dòng cao HFNC 87 ca, thở máy không xâm lấn 32 ca, thở máy xâm lấn 144 ca, ECMO 3 ca. Từ 17 giờ 30 phút ngày 15 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 16 tháng 4, cả nước ghi nhận 10 ca tử vong tại Đắk Lắk 2, Bến Tre 1, Bình Định 1, Cần Thơ 1, Đồng Nai 1, Lạng Sơn 1, Phú Thọ 1, Sóc Trăng 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 20 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.934 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN, trong ngày 15 tháng 4 có 199.855 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 209.301.152 liều. Bộ Y tế có báo cáo gửi Bộ Công an về việc chuyển giao nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 về Bộ Y tế và công tác làm sạch dữ liệu tiêm chủng COVID-19, đồng thời chỉ đạo, hướng dẫn các địa phương triển khai việc điều chỉnh định nghĩa ca bệnh COVID-19 và biện pháp y tế đối với ca bệnh COVID-19 và người tiếp xúc gần. Bộ cũng tiếp tục chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 tại cộng đồng, các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong cách ly, khu phong tỏa. Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra, thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này.